Lý do vì sao người nhện lại tan biến lâu nhất? Vâng, nếu các bạn không để ý thì hầu hết các siêu anh hùng cùng biệt đội Avenger đều tan thành bụi chỉ trong vòng 4 đến 5 giây. Quá trình này thường diễn ra một cách nhanh chóng và tàn bạo cho đến khi thực thể đó hoàn toàn biến mất, nhưng lại có một vài người có thể sống sót lâu hơn bình thường. Điển hình như Drax sống được khoảng 6 giây, trong khi Nick Fury thì mất tới tận 8 giây và Groot thậm chí còn sống được tới 11 giây. Cuối cùng là Peter Parker, người không chỉ tan biến mà đang chiến đấu chống lại nó. Lời tạm biệt của cậu ấy kéo dài tới tận 31 giây và nó đầy đau lòng. Khoảnh khắc đó cũng khiến sự biến mất của cậu ấy trở nên đặc biệt hơn với tất cả mọi người. Nhưng trong khi các bạn đang mải khóc thì tôi lại tự hỏi làm thế nào cậu ấy có thể sống sót được lâu như vậy. Thật ra, theo anh em nhà Russo, Peter sống lâu được như vậy là nhờ giác quan nhện của mình. Cậu ấy đã cảm nhận được cái chết này trước bất kỳ ai khác, nhưng không thể làm gì để trốn tránh nó. Vì thế chính thứ sức mạnh đó đã làm chậm quá trình, buộc cậu ấy phải trải qua từng giây phút đau đớn trong cuộc đời, khiến bộ phim trở nên xúc động hơn bao giờ hết. Nhưng đây mới là câu hỏi thực sự, có phải chính sức mạnh của Peter đã giúp cậu ấy sống sót lâu hơn một chút, hay Marvel chỉ đơn giản là muốn làm tan nát trái tim chúng ta để kiếm thêm tí money?